Đi. Dạ, câu thứ ba. Hiện nay ở Việt Nam ta có rất nhiều đạo. Cháu thấy có bao nhiêu đạo hiện nay cũng đủ cho người dân ở Việt Nam tu rồi. Cớ sao chùa Thiền Tông Tân Diệu lại trình bày ra pháp môn Thiền Tông học này nữa? Pháp môn Thiền Tông học này tu có khác gì với các môn khác không thưa bác? Hiện nay ở thế giới này rất nhiều đạo, nhưng mà đạo gọi là đạo vật lý, tu thành tựu trong thế giới vật lý này. Sở dĩ mà cái đạo Phật khoa học Thiền Tông Việt Nam nói ra là vì nó khác hẳn với tất cả các đạo từ trước đến giờ có. Vì thế mà chùa Thiền Tông Tân Diệu phải nói ra cái pháp môn này ra để cho người ta biết. Mà đặc biệt có một điều á, là cái pháp môn này nói cho người trí thức và hiểu vật lý tu, chứ còn không phải nói cho những người bình thường tu được. Những người bình thường nghe người ta chửi. Thứ nhất là những người mà học cao hiểu rộng, nghe cái Thiền Tông nó chửi liền, nó chửi cho là của ma dương. Vì thế mà pháp môn thứ 6 này phải ra đời để chỉ giúp cho loài người văn minh cao và hiểu về vật lý sâu thì mới tu theo pháp môn Thiền Tông này được. Vì thế Đức Phật ông nói là 1000 người phổ biến này ra, 1000 người chỉ duy nhất có một người tu thôi, chứ không có nhiều đâu. Rồi anh hỏi tiếp đi. Pháp môn thứ 6 là pháp môn khoa học Thiền Tông này, những vị tiến sĩ Phật học có sưu tầm và nghiên cứu được không thưa bác? Cái phần này á, nói đúng là sưu tầm nghiên cứu thì được, nhưng mà không xâm nhập được cái pháp môn này. Pháp môn này nó không phải đơn giản như cái phổ thông mà sưu tầm nghiên cứu được. Pháp môn này thì người nào á mà trước kia trong người ta có cái công đức thì nó sẽ hút luôn. Còn hoặc là trước kia mình sống ở trên nước Cực Lạc á, được A Di Đà thọ ký, thì người này mới hiểu được cái Thiền Tông này thôi. Chứ còn sưu tầm nghiên cứu không hoàn toàn. Mà đa số người sưu tầm nghiên cứu là người ta lấy cái tánh người ta sưu tầm hoàn toàn, chứ không vô được cái này. Dầu có vô được cũng không đạt được cái kỹ thuật cao được, thấy không? Rồi anh hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, tu theo đạo Phật khoa học Thiền Tông của Việt Nam thì có khác gì các đạo Pháp khác không vậy thưa bác? Tất cả các đạo khác là hiển linh, thấy không? Còn Thiền Tông nó là Thiền Tông khoa học không hiển linh. Nhớ là cái chùa này không hiển linh, mà ta phân tích cái hiển linh là cái gì. Chùa Thiền Tông Tân Diệu nó khác hẳn các đạo khác chỗ đó. Đạo tất cả trên thế giới này học đạo nào cũng phải hiển linh hết, mà duy nhất chỉ có cái Thiền Tông khoa học nó không nói về hiển linh, mà nói chứng cái hiển linh, nó chứng minh bằng khoa học. Nên nhớ là chứng minh bằng khoa học, chứ không nói hiển linh, mà không nói mù mờ, mà không nói vô căn cứ. Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, chùa Thiền Tông Tân Diệu phổ biến ra pháp môn đạo Phật khoa học Thiền Tông của Việt Nam là để dạy cái gì vậy thưa bác? Bây giờ cái chùa Thiền Tông Tân Diệu đúng của nó là danh từ của nó. Chùa Thiền Tông Tân Diệu là cái pháp môn đạo Phật khoa học Thiền Tông Việt Nam. Nói ra bất cứ gì của lời Đức Phật dạy, phân tích bằng khoa học. Nên nhớ rằng trên thế gian này chưa có cái chùa thứ hai giải thích lời Đức Phật bằng khoa học. Vì thế mà chùa Thiền Tông Tân Diệu gọi là chùa đạo Phật khoa học Thiền Tông Việt Nam, là nói cái gì cũng bằng khoa học hết. Từ con người, vạn vật, trái đất, tam giới, Phật giới, càn khôn vũ trụ, vật hữu hình và vô hình, nói bằng khoa học, trình bày bằng cách khoa học. Và người ta cho mình, ta cho hỏi tự do về cái lời nói mà của chùa Thiền Tông Tân Diệu nói ra. Đó, xác nhận là chùa Thiền Tông Tân Diệu gọi là chùa khoa học, chứ không phải là chùa linh thiêng. Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ thưa bác, đạo khoa học là đạo như thế nào vậy bác? Đạo khoa học thì nói cái gì cũng bằng khoa học hết. Ví dụ bây giờ chứng minh con người anh tại sao có, thì do tinh cha nổ mẹ nó cuốn trở lại. Nếu mà
cái nõn mẹ mà nó mạnh thì sanh ra người nữ nha. Còn cái tinh cha mạnh thì nó sanh ra người nam. Vì mẹ là âm, cha là dương. Nam nữ là nó phân định cái chỗ này nè, thấy không? Rồi cái tánh Phật hoặc là cái trung ấm thanh nó vào vô đó thì nó mang cái nghiệp của cái nam nữ này. Đó, khoa học chỗ đó đó. Giải thích trái đất này của bằng khoa học hình thành như thế nào, về đọc lại cái quyển số 9, số 10 vậy đó, nó sẽ trình bày một cách rất khoa học về này, thấy không? Hoặc là nếu mà không có cái đợi khi nào mà cái quyển giáo lý nó ra được á, coi một cái quyển giáo lý này, người nào mà coi được cái quyển giáo lý này là gọi là toàn năng, toàn giác, không toàn năng, toàn giác hết, biết hết luôn, gọi là toàn giác. Người nào đọc quyển giáo lý mà thuộc đàng hoàng, người đó sẽ là toàn giác, tương đương với một vị Phật chứ không phải nhỏ đâu, tương đương thôi chứ không phải bằng đâu. Bây giờ ông Phật thì có cái toàn năng, mình không có toàn năng, mình có toàn giác thôi, có thể tương đương nhau thôi. Rồi câu hỏi tiếp đi.